Quý vị đang theo dõi chương trình Thế giới hôm nay với những tin tức quốc tế đáng chú ý sau. Cuộc xung đột quân sự tại Ukraine vẫn chưa có một triển vọng kết thúc nào được nhìn thấy. Tuy nhiên, Mỹ tin rằng mùa đông lạnh sắp tới sẽ là nguyên nhân khiến các đợt giao tranh hạ nhiệt và đây sẽ là thời điểm thích hợp để Nga và Ukraine ngồi vào bàn đàm phán. Bên cạnh những hy vọng về giải pháp ngoại giao, xung đột tại Ukraine vẫn tiếp tục leo thang khi Nga tố Kiev cố ý dàn dựng một vụ khiêu khích bom bẩn nhằm đẩy Moscow và Washington vào thế đối đầu nhau trực tiếp. Trước sự rút quân của lực lượng Moscow về tả ngạn sông Dnieper, Tổng thư ký NATO đã gọi đây là chiến thắng của Ukraine. Tuy nhiên, điều đó không có nghĩa là Kiev và NATO đánh giá thấp và mất cảnh giác với Nga khi quân đội nước này vẫn còn tiềm ẩn khả năng phản công kiểm soát lại Kherson bất cứ lúc nào. Liên quan đến vấn đề bán đảo Triều Tiên, dù chưa xảy ra xung đột, nhưng khu vực này vẫn luôn là điểm nóng quân sự của thế giới trước những đợt thử nghiệm vũ khí của Bình Nhưỡng. Trước những bất ổn đó, Tổng thống Joe Biden sẽ trực tiếp hội đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida về phương án ngăn chặn chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng. Với kết quả bầu cử giữa kỳ sơ bộ ở Mỹ, các chính trị gia của Nga tuyên bố dù có thế nào, mối quan hệ giữa Moscow và Washington cũng rất khó cải thiện. Một số thông tin đáng chú ý khác trên thế giới. Tehran cảnh báo khó giữ thái độ kiên nhẫn với Ả Rập Xê Út vì cho rằng nước này góp phần kích động tình trạng bất ổn ở Iran thời gian qua. Vua Charles III bị ném trứng tại một sự kiện miền Bắc nước Anh. Châu Âu sắp đối mặt làn sóng tị nạn mới trong mùa đông. Chuyên gia dự báo GDP của Ấn Độ sẽ tăng trưởng gấp đôi trong thập kỷ tới, đưa nước này trở thành nền kinh tế lớn thứ 3 toàn cầu. Brazil tặng thẻ cầu thủ FIFA World Cup cho người nghèo. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Chào mừng quý khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay, ngày 10 tháng 11. Phần đầu chương trình ngày hôm nay sẽ là những cập nhật đáng chú ý về diễn biến liên quan đến xung đột Nga-Ukraine. Thưa quý vị, hôm thứ Tư ngày 9 tháng 11, đài NBC ghi nhận một số nguồn thạo tin cho biết, khi giao tranh tại chiến trường Ukraine hạ nhiệt do mùa đông lạnh cản trở, Washington tin rằng đây là thời điểm thích hợp để thiết lập một giải pháp ngoại giao cho cuộc xung đột này. Cố vấn an ninh quốc gia của Mỹ, ông Jake Sullivan, được cho là đã thử đề xuất điều này trong chuyến thăm đến Kiev hồi tuần trước. Theo NBC, chuyến thăm Ukraine của ông Jake Sullivan với mục đích chủ yếu là nhấn mạnh sự cam kết của Mỹ với Kiev, nhưng Cố vấn an ninh quốc gia của Mỹ đã đề xuất với giải pháp hòa bình với một số quan chức Ukraine giấu tên. Mỹ ngày càng tin rằng cả Moscow và Kiev sẽ không bao giờ đạt được mục tiêu của mình trong cuộc xung đột này. Vì vậy, mùa đông chính là thời điểm thích hợp để hai bên ngồi vào bàn đàm phán. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan được cho là người làm trung gian tốt nhất của cuộc đàm phán này. Một số quan chức phương Tây giấu tên cho biết, mùa đông lạnh giá sẽ khiến các hoạt động quân sự chậm lại và tất cả đều muốn thấy các cuộc đàm phán sẽ được diễn ra vào thời điểm này. Theo một quan chức Ukraine, ông Sullivan đã nói với Tổng thống Zelensky rằng Mỹ sẽ không gây áp lực buộc Ukraine làm bất cứ điều gì. Nhưng nếu cởi mở ngoại giao, thì Ukraine sẽ nhận được nhiều đòn bẩy và dễ dàng hơn trong việc duy trì sự ủng hộ của phương Tây. Theo trang RT, hôm qua ngày 9 tháng 11, Nga đã tiếp tục cáo buộc Ukraine sử dụng bom bẩn trên chiến trường khi đại sứ Nga tại Washington, ông Anatoly Antonov, đã tuyên bố rằng bằng cách dàn dựng một vụ khiêu khích bom bẩn, Ukraine đang muốn đẩy hai cường quốc hạt nhân là Nga và Mỹ chống lại nhau. Trong một bài đăng trên mạng xã hội, đại sứ Antonov nói rằng Nga đã cố gắng hết sức để cộng đồng quốc tế hiểu những cảnh báo của nước này về nguy cơ Kiev dàn dựng việc sử dụng bom giả để gài bẫy Moscow. Thậm chí, Ukraine đang xem xét một kịch bản còn nguy hiểm hơn, đó là thực hiện hành động khiêu khích tại nhà máy điện hạt nhân. Động thái có thể dẫn đến một thảm họa tương tự Chernobyl hay Fukushima, ông Antonov nhấn mạnh. Tuy nhiên, Washington lại né tránh những cảnh báo này, gọi chúng là những thông tin sai lệch vô căn cứ, đại sứ Nga nói tiếp.
Theo ông Antonov, Ukraine dự định kích hoạt bom bẩn để ngụy tạo việc Nga sử dụng vũ khí hạt nhân chiến thuật ở nước này, với mục đích biến mình thành nạn nhân, qua đó lôi Mỹ và NATO tham gia trực tiếp vào cuộc xung đột. Thế nhưng chính quyền Washington lại vờ như không nhận thấy những nguy cơ này, nhà ngoại giao Nga nhấn mạnh. Tháng trước, Nga đã cảnh báo rằng lực lượng Ukraine đang lên kế hoạch sử dụng bom bẩn trên lãnh thổ của mình để đe dọa người dân địa phương, thúc đẩy một làn sóng di cư mới đến EU và gắn mác Moscow với chủ nghĩa khủng bố hạt nhân. Mỹ, Anh và Pháp đã bác bỏ và mô tả những cáo buộc này là giả, được Nga lấy làm cái cớ để khiến xung đột leo thang. Trong khi đó, Ukraine đã yêu cầu Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc tế IAEA cử chuyên gia đến kiểm tra 3 địa điểm mà Moscow cho rằng được Kiev dùng làm địa điểm để chế tạo bom bẩn. Sau chuyến thị sát, IAEA kết luận không có dấu hiệu bom bẩn ở Ukraine. Cùng ngày 9 tháng 11, trong cuộc gặp với Thủ tướng Anh Rishi Sunak tại văn phòng Thủ tướng ở số 10 phố Downing, Tổng thư ký NATO, ông Jens Stoltenberg đã dành lời khen cho Vương quốc Anh vì sự ủng hộ mạnh mẽ của nước này đối với khối liên minh và cả Ukraine. Theo Reuters, ông Stoltenberg là lãnh đạo quốc tế đầu tiên đến thăm ông Sunak tại văn phòng Thủ tướng. Cuộc gặp diễn ra giữa lúc Anh đang trong quá trình đưa ra đánh giá tổng hợp về các ưu tiên quốc phòng khi chính phủ cắt giảm chi tiêu. Trước đó, ông Stoltenberg và Bộ trưởng Quốc phòng Anh, ông Ben Wallace, đã tham gia thị sát quá trình huấn luyện của quân đội Ukraine ở thị trấn Leeds, miền đông nam nước Anh, khi Anh thông báo chuyển giao thêm 12.000 quân trang cho Ukraine giữa thời tiết lạnh giá của mùa đông. Ông Stoltenberg cho biết cuộc tập trận chung với Canada, Lithuania và các thành viên NATO khác cho thấy Anh đóng vai trò chủ chốt trong việc hỗ trợ Ukraine. Ông Sunak nói rằng Anh sẽ vẫn là nền tảng của NATO, nhưng liên minh này phải phát triển khi các thách thức thay đổi. Hiện nay, Anh là nước đóng góp lớn cho Liên minh Quốc phòng NATO, nhưng tài chính công của nước này cũng đang chịu nhiều áp lực. Sau khi Nga rút quân khỏi tỉnh Kherson và lùi về phía tả ngạn sông Dnieper, vào ngày 9 tháng 11, Tổng thư ký NATO, ông Jens Stoltenberg đã ca ngợi đây là một chiến thắng dành cho Ukraine. Tuy nhiên, ông Stoltenberg vẫn kêu gọi phương Tây và Ukraine không được đánh giá thấp quân đội Moscow vì họ vẫn có khả năng phản công vào một ngày nào đó. Trong một cuộc họp báo cùng ngày tại London, khi được các phóng viên yêu cầu bình luận về việc Nga tuyên bố rút quân khỏi Kherson, ông Stoltenberg đã ca ngợi quân đội Ukraine vì đã giải phóng thêm lãnh thổ của đất nước. Đồng thời, Tổng thư ký NATO cũng tán dương sự ủng hộ mạnh mẽ của Vương quốc Anh, các đồng minh và đối tác dành cho chính quyền Kiev trong cuộc xung đột tại Đông Âu. Ông nói thêm, chúng tôi đã nghe tin tức, nhưng tất nhiên vẫn chờ xem điều gì thực sự đang diễn ra ở chiến trường Ukraine. Trong cuộc phỏng vấn riêng với Sky News, ông Stoltenberg khẳng định rằng NATO không được đánh giá thấp Nga vì quân đội nước này vẫn có khả năng phản công. Những đợt tấn công của Ukraine bằng máy bay không người lái thời gian qua cho thấy lực lượng Moscow vẫn còn khả năng gây nhiều thiệt hại. Kể từ khi xảy ra xung đột tại Đông Âu, NATO đã liên tục khẳng định sẽ không trực tiếp can thiệp vào. Tuy nhiên, theo Bộ trưởng Quốc phòng Nga Sergei Shoigu, NATO đã xây dựng lực lượng với hơn 30.000 quân dọc theo biên giới phía Tây của Nga. Trong một cuộc họp báo diễn ra vào ngày 9 tháng 11, Tổng thống Mỹ Joe Biden tuyên bố sẽ không có bất kỳ nhượng bộ nào trước Trung Quốc khi gặp ông Tập Cận Bình trong chuyến công du đến châu Á vào cuối tuần này. Phát biểu với các phóng viên tại một cuộc họp báo, Tổng thống Joe Biden cho biết ông muốn các nhà lãnh đạo vạch ra ranh giới đỏ và cùng giải quyết các vấn đề tại khu vực có tranh chấp hoặc xung đột, trong đó có cả vấn đề đảo Đài Loan. Ngoài ra, ông Biden khẳng định trong chuyến công du châu Á sắp tới, vấn đề cạnh tranh thương mại công bằng và mối quan hệ của Trung Quốc với các nước trong khu vực châu Á cũng sẽ được thảo luận. Mỹ sẽ không nhượng bộ Trung Quốc trong bất kỳ vấn đề nào. Cùng ngày, tại Hội nghị Thượng đỉnh về khí hậu COP27 diễn ra ở Ai Cập, đặc phái viên về vấn đề khí hậu của Trung Quốc, ông Giải Trấn Hoa cho biết Bắc Kinh sẵn sàng hỗ trợ thiết lập cơ chế đền bù cho các nước kém phát triển bị tác động bởi biến đổi khí hậu. Dù chưa xảy ra xung đột, nhưng bán đảo Triều Tiên vẫn luôn là điểm nóng quân sự của thế giới trước những đợt thử nghiệm vũ khí của Bình Nhưỡng. Bên cạnh đó, thời gian qua,
Giới quan sát cho rằng Mỹ đang trong tình thế tiến thoái lưỡng nan đối với vấn đề về Triều Tiên và chưa có biện pháp phù hợp để xoa dịu tình hình tại khu vực này. Tuy nhiên, mới đây, một quan chức Nhà Trắng tiết lộ rằng Tổng thống Joe Biden sẽ có chuyến công du đến châu Á và trực tiếp hội đàm với người đồng cấp Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Fumio Kishida về phương án ngăn chặn chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng. Theo quan chức nước này, ba nhà lãnh đạo sẽ có cuộc họp tại Campuchia vào ngày 13 tháng 11 khi Tổng thống Biden đến châu Á để tham dự cuộc họp với khối ASEAN và các nước thuộc G20. Cuộc hội đàm của ba nhà lãnh đạo Hàn Quốc, Nhật Bản và Mỹ sẽ thảo luận về cách giải quyết mối đe dọa đến từ chương trình vũ khí hạt nhân của Triều Tiên. Reuters đưa tin hồi tháng 10, Bình Nhưỡng đã phóng thử một tên lửa đạn đạo xa nhất từ trước đến nay. Tên lửa này đã bay vào vùng biển của Nhật Bản lần đầu tiên sau 5 năm. Tình hình căng thẳng này đã khiến ông Biden thực hiện điện đàm với Thủ tướng Kishida và nhắc lại cam kết của Mỹ trong việc bảo vệ Nhật Bản trước các mối đe dọa. Tuần trước, một quan chức Mỹ tiết lộ thông tin về việc Trung Quốc và Nga có cách để thuyết phục Triều Tiên không tiếp tục thử nghiệm vũ khí hạt nhân. Từ lâu, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ra sức cấm Triều Tiên tiến hành thử nghiệm vũ khí hủy diệt hàng loạt và phóng tên lửa đạn đạo bằng cách tăng cường lệnh trừng phạt lên quốc gia này. Trước những diễn biến căng thẳng không có hồi kết tại bán đảo Triều Tiên, hôm 9 tháng 11, Hàn Quốc đã lên tiếng kêu gọi Cơ quan Năng lượng Nguyên tử Quốc gia IAEA đóng góp vai trò thiết yếu vào việc xác minh chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng. Thời gian gần đây, Triều Tiên đã tăng cường thử nghiệm các đợt phóng tên lửa với tần suất dày đặc. Phía Bình Nhưỡng đã tuyên bố đây là nỗ lực phòng thủ trước các cuộc tập trận quy mô lớn của Liên minh Mỹ-Hàn đe dọa đến an ninh của Triều Tiên. Tại cuộc họp của Liên Hợp Quốc diễn ra vào ngày 9 tháng 11, Đại sứ Hàn Quốc ông Kim Sung-hun đã yêu cầu IAEA tham gia vào việc xác minh chương trình hạt nhân của Bình Nhưỡng. Bên cạnh đó, Đại sứ Úc tại Liên Hợp Quốc, bà Heather McIntyre cũng lên án các hoạt động của Bình Nhưỡng và ủng hộ lời kêu gọi của Hàn Quốc. Bà nói, các vụ thử tên lửa đạn đạo và hạt nhân Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Triều Tiên là một thách thức nghiêm trọng với cộng đồng quốc tế. Thưa quý vị, vào ngày 8 tháng 11 vừa qua, nước Mỹ đã hoàn tất việc tổ chức cuộc bầu cử giữa nhiệm kỳ, quyết định quyền lực trong 2 năm tới tại Quốc hội. Hôm 9 tháng 11, các chính trị gia Nga đã đưa ra các đánh giá về kết quả sơ bộ của cuộc bầu cử giữa kỳ tại Mỹ. Hầu hết đều cho rằng kết quả này sẽ giáng một đòn nặng nề đến Tổng thống Dân chủ, ông Joe Biden. Trong khi đó, Điện Kremlin nhận xét rằng kết quả này cũng sẽ không giúp cải thiện được mối quan hệ đang rạn nứt giữa Mỹ và Nga. Theo Reuters, cuộc bầu cử giữa kỳ đã được theo dõi chặt chẽ tại Nga. Một số người Nga ủng hộ Điện Kremlin hy vọng thành công của Đảng Cộng Hòa có thể dẫn đến việc ông Biden sẽ phải đối mặt với khó khăn trong việc viện trợ cho Ukraine. Kết quả bầu cử ban đầu cho thấy Đảng Cộng Hòa đã chiếm ưu thế, nhưng quyền kiểm soát Quốc hội và tương lai của chương trình nghị sự của ông Biden hiện vẫn chưa rõ ràng. Cựu Tổng thống Nga, ông Dmitry Medvedev viết trên kênh Telegram rằng kết quả bầu cử sơ bộ của Mỹ cho thấy kế hoạch của ông Biden đang ngày càng bay xa. Trong khi đó, người phát ngôn Điện Kremlin, ông Dmitry Peskov nói, các cuộc bầu cử này quan trọng, nhưng không cần thiết phải phóng đại tầm quan trọng của nó trong mối quan hệ với Nga. Ông Peskov nói thêm, nó cũng không thể thay đổi bất cứ điều gì cả. Các mối quan hệ giữa hai nước đã, đang và vẫn sẽ rất xấu. Hôm 9 tháng 11, theo hãng tin Fars, Bộ trưởng Tình báo Iran đã nói với phía Ả Rập Xê Út rằng Tehran không đảm bảo sẽ có thể tiếp tục giữ thái độ kiên nhẫn đối với Riyadh. Lời cảnh báo được đưa ra sau khi Iran cho rằng Ả Rập Xê Út đang kích động tình trạng bất ổn tại quốc gia này. Hãng tin Fars dẫn lời ông Esmail Khatib cho biết, cho đến nay, Iran đã luôn kiên nhẫn trong mối quan hệ này, nhưng chúng tôi không thể bảo đảm rằng thái độ này sẽ tiếp tục nếu các hành vi thù địch tiếp tục diễn ra. Iran đã cáo buộc nước ngoài đang kích động tình trạng bất ổn trong quốc gia này kể từ sau cái chết của Mahsa Amini vào tháng 9 năm nay, khi cô bị cảnh sát bắt do bị cáo buộc vi phạm quy định nghiêm ngặt về trang phục đối với phụ nữ Hồi giáo. Các cuộc biểu tình của người Iran từ mọi tầng lớp xã hội đã trở thành một trong những thách thức lớn nhất đối với các nhà lãnh đạo giáo sĩ Iran kể từ cuộc cách mạng Hồi giáo năm 1979. Tháng trước, chỉ huy lực lượng vệ binh cách mạng Iran Hossein Salami đã cảnh báo Ả Rập Xê Út nên kiểm soát các phương tiện truyền thông của mình. Tuần trước, Iran đã phủ nhận đe dọa Ả Rập Xê Út sau khi tờ Wall Street Journal
đưa tin rằng Riyadh đã chia sẻ thông tin tình báo với Mỹ về việc Iran sẽ tấn công vào các mục tiêu ở Ả Rập Xê Út. Hôm qua 9 tháng 11, vua Charles III và vợ là vương hậu Camilla đã đến tham dự một buổi lễ truyền thông ở thành phố York, miền Bắc nước Anh. Tuy nhiên, một sự cố ngoài ý muốn đã xảy ra với cặp đôi đứng đầu Hoàng gia Anh. Theo các video lan truyền trên mạng xã hội cho thấy, 4 quả trứng đã bay về phía vợ chồng vua Charles III khi cả hai đang trò chuyện với các quan chức trên đường phố. Rất may, chúng không trúng cặp đôi hoàng gia. Họ nhanh chóng được lực lượng bảo vệ che chắn và đưa đến nơi an toàn. Những người có mặt tại hiện trường đã phản đối hành vi ném trứng và hô vang khẩu hiệu "Chúa phù hộ quốc vương". Cùng ngày, cảnh sát địa phương cho biết đã bắt giữ một nam thanh niên 23 tuổi với cáo buộc gây rối trật tự công cộng, trong khi Hoàng gia Anh chưa phản hồi về vụ việc. Đây không phải là lần đầu tiên các thành viên Hoàng gia Anh hứng chịu những phản ứng tiêu cực từ công chúng. Năm nay, một chiếc xe hoàng gia đã bị ném trứng khi chở nữ hoàng Elizabeth II đến thăm Nottingham. Vào những năm 90 của thế kỷ trước, vua Charles III, khi đó là thái tử, cũng từng rơi vào hoàn cảnh tương tự lúc đi bộ ở trung tâm thủ đô Dublin của Ireland. Dẫn một số nguồn tin thân cận, Reuters cho biết các quốc gia Đông Âu sẽ đối mặt với một dòng người tị nạn mới từ Ukraine vào mùa đông sắp tới. Trong đó, Slovakia được dự báo sẽ tiếp nhận đến hàng trăm nghìn người. Theo Reuters, chính phủ Slovakia hiện đang lên kế hoạch ứng phó với làn sóng 700.000 người đổ vào nước này trong những tháng giá lạnh trước mắt. Bài viết của Reuters có đoạn: một lượng lớn người dân Ukraine sẽ phải di rời khi điều kiện trong nước không cho phép họ có thể vượt qua mùa đông. Đồng thời, xung đột ngày càng leo thang cũng là một yếu tố kích hoạt làn sóng người tị nạn mới. Hungary Reform Church Aid, một tổ chức từ thiện địa phương tại Hungary cho biết, trong những tuần gần đây, họ ghi nhận khoảng 300 đến 500 lượt người đến thị trấn biên giới Zahoni mỗi ngày. Tuy nhiên, một quan chức ở thị trấn Przemyśl, biên giới phía đông Ba Lan cho hay, tình hình hiện tại chưa có sự biến động nào. Song chính quyền địa phương đang chuẩn bị các biện pháp cho những nguy cơ tiềm ẩn trong mùa đông tới, bao gồm cả làn sóng người tị nạn mới. Chúng tôi đang tích cực tích trữ lương thực và các nhu yếu phẩm, vị quan chức này nói thêm. Theo dữ liệu của Liên Hợp Quốc, khoảng 4,5 triệu người Ukraine đã nộp đơn xin tị nạn ở các quốc gia châu Âu, trong khi khoảng 7 triệu người khác đã phải di tản trong nước. Hiện Ukraine đang gấp rút chuẩn bị cho các kịch bản có thể có trong mùa đông tới, giữa bối cảnh hạ tầng năng lượng ở nước này đã bị hư hại nặng sau các đợt tấn công trên diện rộng của Nga nhằm đáp trả vụ nổ cầu Crimea. Sau chuyến hành trình dài 48 giờ, con tàu vũ trụ chở hàng đã đến được trạm vũ trụ quốc tế ISS. Cơ quan hàng không và vũ trụ Hoa Kỳ NASA công bố đoạn phim do robot Canadarm 2 ghi lại cảnh con tàu SS Charlie Wright tiếp cận điểm đến bên ngoài vũ trụ. Con tàu mang hơn 3,7 tấn hàng hóa, nhu yếu phẩm và thiết bị chuyên dụng trong phòng thí nghiệm ngoài vũ trụ được đặt theo tên của cố phi hành gia NASA Charlie Wright, người phụ nữ Mỹ đầu tiên bay vào vũ trụ. SS Charlie Wright được chế tạo bởi công ty hàng không vũ trụ danh tiếng Northrop Grumman, phóng theo tên lửa Antares từ trạm Wallops ở Virginia, Hoa Kỳ hôm thứ Hai vừa qua. Sau chuyến hành trình dài 2 ngày, quá trình SS Charlie Wright đáp xuống trạm vũ trụ quốc tế dự kiến diễn ra vào lúc 12 giờ 15 GMT. Dẫn nhận định của các chuyên gia đưa ra gần đây, trang RT cho biết Ấn Độ sẽ trở thành nền kinh tế lớn thứ 3 thế giới vào năm 2027 với GDP tăng trưởng gấp đôi từ mức 3,4 nghìn tỷ đô la Mỹ như hiện nay lên 8,5 nghìn tỷ đô la Mỹ trong 10 năm tới. Trong bài viết trên tờ Financial Times đăng tải hôm 8 tháng 11, trưởng nhóm chuyên gia kinh tế khu vực châu Á tại Morgan Stanley Chetan Iyer cho biết giá trị vốn hóa thị trường của Ấn Độ sẽ tăng lên 11.000 tỷ đô la Mỹ vào năm 2032, giúp nước này củng cố vị thế là nền kinh tế lớn thứ 3 thế giới. Theo vị chuyên gia, Ấn Độ sẽ vượt qua Mỹ và Trung Quốc với mức bổ sung 400 tỷ đô la Mỹ vào GDP mỗi năm. Ông Iyer lưu ý, nền kinh tế Ấn Độ đang ở vị trí của Trung Quốc hồi 2007, tức 15 năm trước. Tuy nhiên, dân số trong độ tuổi lao động của Ấn Độ đang tiếp tục tăng. Điều này cho thấy nền kinh tế của nước này sẽ có thời gian tăng trưởng dài hơn. Được biết, độ tuổi trung vị của Ấn Độ thấp hơn Trung Quốc 11 năm. Theo đó, tăng trưởng GDP của Ấn Độ
sẽ ở mức trung bình 6,5% trong thập kỷ tới, còn Trung Quốc là 3,6%. Thêm vào đó, New Delhi hiện đang nỗ lực tăng ngân sách chi tiêu cho cơ sở hạ tầng để dần bắt kịp đà công nghiệp hóa của Trung Quốc. Hơn thế nữa, Ấn Độ đang dẫn đầu toàn cầu trong lĩnh vực phát triển cơ sở hạ tầng kỹ thuật số công cộng. Nổi bật là hệ thống ID sinh trắc học lớn nhất thế giới. Không chỉ ở Trung Đông, bầu không khí lễ hội bóng đá cũng tràn ngập châu Đại Dương khi Úc và New Zealand đồng đăng cai tổ chức kỳ FIFA World Cup bóng đá nữ 2023. Mới đây tại thành phố Melbourne, linh vật chính thức của kỳ World Cup sang năm đã được giới thiệu. Tajuni, cô chim cánh cụt năng động và đáng yêu là linh vật chính thức của kỳ FIFA World Cup bóng đá nữ 2023. Tại một chương trình từ thiện của FIFA ở thành phố Melbourne, Tajuni đã có buổi ra mắt trước thành viên đội tuyển quốc gia Úc và các cầu thủ địa phương. Tajuni được xây dựng trên hình tượng loài chim cánh cụt nhỏ đặc hữu của Úc và New Zealand. Cái tên Tajumi là sự kết hợp giữa biển Tasman và cụm từ thống nhất. Kỳ FIFA World Cup bóng đá nữ 2023 do Úc và New Zealand đồng đăng cai diễn ra từ 20 tháng 7 đến 20 tháng 8 năm 2023 với thể thức mở rộng dành cho 32 đội tuyển. Đội tuyển nữ Việt Nam có lần đầu tiên góp mặt ở một vòng chung kết World Cup. Với người hâm mộ bóng đá, đặc biệt là những người trẻ, các thẻ bài in hình cầu thủ của các đội tuyển World Cup là tài sản vô giá. Thậm chí những thẻ in hình các cầu thủ nổi tiếng còn được săn tìm và giao bán với mức giá rất cao. Không dừng lại ở việc sưu tầm, nhân dịp kỳ World Cup sắp diễn ra, những bạn trẻ ở Brazil muốn dùng chúng để mang đến niềm vui cho những người có hoàn cảnh khó khăn. Tại quầy hàng trong khu mua sắm ở thành phố Sao Paulo, Brazil, các thanh thiếu niên bày bán thẻ in hình những cầu thủ bóng đá ngôi sao được yêu thích. Khi kỳ World Cup 2022 sắp sửa diễn ra, những thẻ bài của các tuyển thủ quốc gia được người hâm mộ ráo riết tìm mua, trở thành một trào lưu sưu tầm với những người hâm mộ bóng đá Nam Mỹ. Những người trẻ này tin rằng sẽ còn ý nghĩa hơn nếu chúng được cho đi. Một hoạt động được Alan Cohen, 15 tuổi khởi xướng, quyên góp các thẻ cầu thủ và tặng chúng cho người có hoàn cảnh khó khăn. Ý tưởng này nhanh chóng được nhiều người hưởng ứng, trong đó có tiền vệ Teche và thủ môn Carlos Miguel. World Cup là khoảng thời gian tuyệt vời và em tin ai cũng có quyền được tận hưởng cảm giác đó. Những thẻ bài được trao đến tay người rất muốn sở hữu chúng, đó là nguồn động viên lớn với họ. Một album gồm 670 thẻ bài, có giá trung bình khoảng $108, hơn một tháng thu nhập của một gia đình nghèo. Hành động ý nghĩa của các bạn trẻ góp phần xóa nhòa khoảng cách và thể hiện tinh thần thể thao cao đẹp. Mưa cháy mùa cùng nắng nóng cực đoan đã ảnh hưởng đến quá trình thụ phấn và làm suy giảm đáng kể sản lượng trà lá năm nay ở dải Gaza. Theo ông Edham al-Bassioni, một quan chức của Bộ Nông nghiệp trên dải Gaza cho biết, sản lượng trà là năm nay dự kiến giảm từ 16.000 tấn xuống chỉ còn 10.000 tấn khi thời tiết mùa xuân trở nên lạnh và ẩm ướt bất thường. Cơ quan chức năng đang gấp rút nghiên cứu các hệ thống tự động trong nông nghiệp nhằm đối phó với diễn biến của thời tiết, duy trì hoạt động sản xuất ở khu vực Gaza đang có tốc độ tăng dân số nhanh. Mọi năm chúng tôi thu hoạch và gửi bán thêm ở vùng bờ Tây, nhưng năm nay số lượng trà là không đủ để tiêu thụ tại chính Deir el-Balah. Biến đổi khí hậu không chỉ ảnh hưởng đến số lượng mà còn cả chất lượng của những quả trà là, vốn là nguyên liệu chính để sản xuất nhiều loại bánh kẹo truyền thống của địa phương. Nội dung vừa rồi cũng đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.